Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 135, sau khi Diệp Phàm dùng nguyên thuật với trình độ thượng thừa, anh ấy đã thành công phong ấn nguyên thạch. Tiếp theo, cảnh tượng lúc này đã chuyển tới một nơi khác. Hôm nay chính là hội bàn đào được Giao Trì Thánh Địa tổ chức. Cơ gia, Khương gia, phong tộc và các đại thế lực khác đều tề tựu. Trong đó, không thiếu kẻ thù đã kết oán với Diệp Phàm. Tuy nhiên, đang trong lúc mọi người nói chuyện vui vẻ thì Nam Cung Chính may mắn thoát thân khỏi Thanh Đồng Tiên Điện xuất hiện. Vừa đến, tên này đã liền kể lại những trải nghiệm bên trong Thanh Đồng Tiên Điện. Nam Cung Chính quả quyết Thanh Đồng Tiên Điện có liên quan đến độc nhân đại đế. Còn nữa, bên trong hắn không chỉ nhìn thấy di thể không toàn vẹn của người này mà còn phát hiện dấu vết hắn từng vun trồng bất tử thần dược. Đồng thời, Nam Cung Chính còn chỉ ra vạn vật mậu khí mà Diệp Phàm sở hữu chính là đến từ Thanh Đồng Tiên Điện. Dựa theo lời kể của Nam Cung Chính, kẻ thù của Diệp Phàm liền nhân đó gây khó dễ. Bọn họ nói vạn vật mậu khí là thánh vật do độc nhân đại đế để lại. Diệp Phàm không chỉ sống sót ra khỏi Thanh Đồng Tiên Điện, hắn còn nhận được truyền thừa chân quý như vậy. Rất có khả năng Diệp Phàm đã kế thừa Thôn Thiên Ma Công và Bất Diệt Thiên Công Tiên Tàng của một mạch độc nhân. Đáp lại những vu khống này, Diệp Phàm hết lời giải thích, nhưng những thế lực thèm muốn vạn vật mậu khí đỉnh hoặc những thế lực có thù sâu với Diệp Phàm sao có thể dễ dàng bỏ qua. Sau đó, kẻ thù lại chỉ ra thần dược bất tử mà Diệp Phàm từng dùng để cứu Khương Thần Vương chính là chân long bất tử dược do độc nhân đại đế vun trồng. Lại một lần nữa, nó như củng cố lời vu khống Diệp Phàm chính xác là truyền nhân của độc nhân đại đế. Phải biết rằng, truyền nhân của độc nhân đại đế chính là kẻ địch của thiên hạ, một khi đã bị nhận định, chắc chắn khó thoát khỏi cửa tử. Dù cho có Giao Trì Thánh Chủ Tây Vương Mẫu đứng ra bảo vệ, cũng khó lòng dẹp yên miệng lưỡi thế gian. Bị ép vào đường cùng, Diệp Phàm dứt khoát bày ra một ván cờ, dụ tất cả những kẻ lòng mang dạ ác vào bẫy. Thế là một kế hoạch ra đời. Diệp Phàm trước tiên thẳng thắn nói mình đã thấy chân long bất tử dược và tiết lộ nó đang ở Bắc Vực. Sau đó, anh ấy lại giả vờ ngăn cản và nhấn mạnh nơi đó vô cùng nguy hiểm, cửu tử nhất sinh hòng dọa cho mọi người rút lui. Nào ngờ, lòng tham đã che mờ lý trí của họ. Một thần dược mà tu sĩ tứ cực bí cảnh cũng hái được thì ai tin là có nguy hiểm thật chứ? Quả nhiên, có người lập tức đề nghị phải dẫn họ đi xem tận mắt thì mới chứng minh được sự trong sạch của Diệp Phàm. Dưới sự ép bức từng bước của mọi người, Diệp Phàm buộc phải đồng ý dẫn đường. Cơ gia, Khương gia, Giao Quang, các thế lực lớn cũng lần lượt bị cuốn vào ván cờ này. Một màn phản công được chủ tính kỹ lưỡng lặng lẽ mở màn. Dưới sự dẫn dắt của Diệp Phàm, mọi người tiến vào Vạn Long Triều. Vạn Long Triều có ghi lại trong Nguyên Thiên Thư rằng nơi này không có cách vào, được xem là một trong những tuyệt địa đáng sợ nhất thế gian. Diệp Phàm sở dĩ dám lấy thân mạo hiểm là vì Hắc Hoàng nắm giữ trận văn dịch chuyển. Có nó, Diệp Phàm có thể chuồn đi bất cứ lúc nào. Các vị thánh chủ quả nhiên đã thấy chân long bất tử dược, nhưng nào ngờ nơi này còn đáng sợ hơn họ tưởng tượng rất nhiều. Vạn Long Triều không chỉ là nơi chôn cất của độc nhân đại đế mà còn là nơi ngủ say của vô số sinh vật thái cổ, trong đó có vô số tồn tại cấp bậc đại năng. Chân long bất tử dược cuối cùng đã trốn sâu trong Vạn Long Triều. Các vị thánh chủ không chỉ uổng công một phen mà còn bị sinh vật thái cổ tấn công. Ngoại trừ Nam Cung Chính và một số ít cường giả may mắn trốn thoát, những người còn lại gần như toàn bộ đều bỏ mạng nơi đây. Thất bại lần này vô cùng thảm trọng, Vạn Sơ Thánh Chủ vẫn lạc, phó giáo chủ Âm Dương Giáo, Hình Thân Câu Diệt, em trai ruột của gia chủ Hoàng Kim gia tộc ở Bắc Nguyên và cả thánh chủ Tử Phủ cũng bị hủy hết thân xác, chỉ còn mỗi cái đầu được mang ra bên ngoài. Trong nguyên tắc, Cơ Tử Nguyệt không hề tham gia sự kiện lần này, nhưng hoạt hình lại sắp xếp cho cô ấy xuất hiện. Hiển nhiên là để tăng thêm tương tác giữa cô ấy và Diệp Phàm, củng cố thêm địa vị nữ chính số 1 của cô ấy trong lòng fan hâm mộ. Thế nhưng liệu rằng sự xuất hiện này có giúp ích gì cho Diệp Phàm hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!